Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Nhân quả ở đời của tác giả Phạm Hiếu. Quý vị thân mến, người ta nói số phận có thể nghiệt ngã, nhưng nhân quả luôn luôn công bằng. Những gì ta gieo ngày hôm nay, sớm hay muộn cũng sẽ trổ hoa hoặc tạo ra những trái đắng mà ta phải nếm trải. Câu chuyện kể về cuộc đời Thúy. Thúy là một cô gái sinh ra và lớn lên trong một gia đình nghèo khó ở vùng nông thôn lạc hậu. Là con gái út trong gia đình, mất cha từ khi mới tròn 1 tuổi, khiến mẹ cô phải đơn độc nuôi 3 đứa con thơ dại. Số phận không mỉm cười với cô, bởi dù sở hữu vẻ đẹp thuần khiết của một cô gái quê, nhưng cô bị người khác lợi dụng để bán sang nước ngoài. Trong suốt cuộc đời, Thúy đối mặt với nhiều gian truân và bi kịch, nhưng cũng chính là minh chứng cho sức mạnh kiên cường của con người vượt qua nghịch cảnh. Những người đã gây đau khổ cho Thúy như bà Nhân, dù có cuộc sống giàu sang, nhưng cuối cùng cũng phải chịu đựng sự bất an, dày vò, cắn rứt lương tâm và gặp phải nhiều bất hạnh trong cuộc sống khi ở vào độ tuổi xế chiều. Câu chuyện có nội dung cụ thể như thế nào? Qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Nhân quả ở đời, tác giả Phạm Hiếu. Thúy là con gái út trong một gia đình ở xóm nhỏ của miền nông thôn còn nhiều lạc hậu. Phải nói nhà cô thuộc dạng nghèo nhất của cái xóm nghèo đó. Cái nghèo đeo đẳng sau lưng Thúy từ lúc còn thơ, rồi cũng chính từ cái nghèo lại dẫn dắt Thúy đi theo số mệnh của cuộc đời. Chuyện kể về đời Thúy phải bắt đầu từ thời Sa Lắc, cái thời cách đây đã già nửa thế kỷ. Bà Mậu, mẹ Thúy, là người con gái xứ xa theo chồng về làm dâu xứ này. Cũng chẳng biết tên thật của bà là gì, nhưng người ta đã quen gọi bà theo tên của ông rồi. Gia cảnh nhà ông Mậu vốn đã nghèo sẵn từ đời trước, chỉ có ngôi nhà mái dạ vách đất làm nơi chui ra chui vào. 6 năm bà Mậu sinh liền được 3 người con. Đứa con trai đầu lòng tên là Thao, đứa con gái thứ hai tên là Thảo, còn bé út tên là Thúy. Gia đình nhỏ 5 người lúc nào cũng rộn rã tiếng cười, nhưng bỗng dưng lại buồn đến ảm đạm vì ông Mậu ra đi đột ngột, chẳng biết nguyên do vào một ngày hè nắng gắt khi cái Thúy vừa tròn 1 tuổi. Chồng chết, bà Mậu như con chim bị gãy cánh, một mình bà trèo trống nuôi 3 đứa con thơ dại thật khó khăn. Cuộc sống đã túng bấn, nay thiếu người đàn ông trụ cột lại càng túng bấn hơn. Cộng thêm nỗi nhớ thương chồng khiến cho thân thể bà gầy mòn xanh xao, có lúc tưởng chừng như sắp quỵ. Từ đó việc đồng áng bà chẳng thể chu toàn, nên mấy xào ruộng hay bị thất thu. Vì vậy mỗi khi giáp hạt là bà lại phải chạy vạy từng bữa. Một chiều cuối thu, từng cơn gió heo may tràn về. Trên đường đất của một miền nông thôn có đôi bạn đi học là Thao và Nam. 2 đứa cùng tuổi lại chung lớp nên rất thân với nhau. Là con nhà khá giả, không phải vất vả gì, nên Nam lớn hơn Thao một chút. Còn Thao tuy mới 7 tuổi nhưng cũng biết suy nghĩ, rất thương mẹ và 2 em. Hôm ấy nghe bạn kể rằng bố Nam đang muốn tìm người chăn trâu thuê vì nhà Nam lắm việc quá. Ông cấy rất nhiều ruộng, lại mới mở thêm trang trại chăn nuôi lợn gà vịt nữa. Tuy bận mải nhưng ông không muốn chị em Nam làm việc, chỉ tập trung vào mỗi việc học mà thôi. Nghe bạn nói, Thao bèn về giục mẹ sang nói chuyện với bố Nam cho đi chăn trâu trong thời gian nửa ngày không phải tới trường. Đắn đo chán vì thương thằng con trao đầu lòng, mới tí tuổi đã phải lam lũ. Bước chân người đàn bà góa chợt nhíu lại. Nhưng món tiền mua sách vở và quần áo cho con thôi lại thôi thúc bà bước tiếp vào nhà người hàng xóm. Nghe bà Mậu trao đổi, bố Nam ái ngại bởi thấy Thao còn bé quá, liệu có dắt nổi con trâu hay không. Suy đi tính lại, ông nghĩ thằng bé cũng chỉ phải dắt con trâu trên đoạn đường đi và về thôi, còn khi ra tới bãi đê thì cứ thả mặc đó cho nó ăn. Nghĩ vậy ông bèn gật đầu đồng ý với người đàn bà trước mặt. Thôi được, cô cứ để cho cháu Thao nó chăn sóc giúp tôi, còn công cán như thế nào
thì tôi sẽ tính sau cô nhé. Bà Mậu mau mải đỡ lời. Ấy bác, từ ngày bố mấy đứa nhỏ nhà em mất, bác cũng đã giúp đỡ mẹ con em rất nhiều, em biết chứ à. Thế nên chuyện công cán, bác trả cho cháu nó như thế nào thì tùy ở bác thôi. Vì em biết chẳng đời nào bác lại để cho cháu nó thiệt. Vậy bác đồng ý cho cháu nó làm bác nhé. Em cảm ơn bác, em xin phép bác em về ạ. Thế là từ sau hôm đó, nửa ngày đi học ở trường, còn nửa ngày cậu bé 7 tuổi làm bạn với con trâu trên cánh đồng, nhưng không quên mang sách đi theo để đọc bài. Mẹ con bà Mậu vất vả là vậy, khổ cực là vậy, mà ông trời chẳng thương, lại nỡ gieo thêm hoạn nạn. Tuy đã được 17 tháng tuổi, nhưng do thể trạng còi cọc vì thiếu chất, nên giờ con bé Thúy mới chập chững biết đi. Nó đang bi bô tập nói khiến người nghe thấy ngộ. Nhìn nó xinh xắn, đôi mắt đen lánh, cùng với cái miệng chúm chím mà ai cũng cảm thấy đáng yêu. Điều đặc biệt là Thúy có cái mụn cứt ruồi đen to bằng cái cúc áo, nằm khuất sau vành tai phải, tạo cho người nhìn một ấn tượng được ghi nhớ mãi. Hôm ấy bà Mậu vừa trông đứa con gái út, vừa làm việc gia đình, bởi lúc này nhà chỉ còn hai mẹ con. Thằng Thao đã đi chăn trâu, còn cái Thảo thì đã đi lớp mẫu giáo. Tranh thủ lúc con ngủ, bà ra góc vườn cắt một bó dọc khoai ngứa, sau đó bắc bếp lên nấu nồi cắm lợn. Từ trong buồng, bé Thúy thức dậy, không khóc cũng chẳng gọi mẹ. Nó liền trèo qua bậc cửa bằng gỗ, rồi lò dò bước ra ngoài cái hiên hẹp chừng 60 phân, nhưng lại cao khoảng 70 phân so với mặt nền sân. Chẳng may con bé trượt chân ngã nhào từ trên hiên xuống, đầu nó đập vào cái bậc lên xuống vốn đã được ghép bằng 9 viên gạch. Hoảng hồn nó khóc ré lên một tiếng, sau đó ngất xỉu ngay tại chỗ. Nghe tiếng con khóc ngoài sân, người đàn bà có thân hình gầy guộc cùng với đôi mắt ướt nhèm vì gói, vội chui ra từ gian bếp thấp lè tè. Mặt bà tối sầm lại khi nhìn thấy con mình nằm im dưới nền sân gạch. Ôi trời đất ơi, con tôi làm sao thế này? Con ơi, con! Bà cuống cuồng vừa than trời vừa gọi con, rồi mau chóng bế xốc con bé Thúy lên. Nghe tiếng mẹ bạn kêu thất thanh, biết có sự chẳng lành, thằng Nam bèn chạy sang. Sau đó nó nhanh trí quay về gọi bố. Bố nó cũng vội vàng chạy sang. Ông đón bé Thúy từ tay bà Mậu. Trong hoàn cảnh cấp bách, ông liền tính. Đoạn đường từ nhà tới trạm xá xã quá xa, mà phương tiện thì không có. Ngộ nhỡ không kịp thời để cứu con bé, thôi đành đưa nó tới nhà y sĩ xóm cho nhanh. Vừa bế bé Thúy vừa chạy gằn, khiến cho người đàn ông tuy khỏe mạnh mà cũng muốn đứt hơi. Nhưng rồi sau vài phút thăm khám của anh y sĩ, bé Thúy đã dần tỉnh lại. Bố Nam mừng rỡ đưa bé trở về, tới nửa đường mới gặp bà Mậu. Bởi sức yếu cộng thêm nỗi hoảng sợ nên chân bà chẳng thể bước nổi. Thời gian cứ lặng lẽ trôi, xóm nghèo cũng có chút thay đổi. Đó là những ngôi nhà mái ngói mọc lên, nhưng mấy mẹ con người đàn bà góa vẫn sống trong ngôi nhà xưa cũ với cảnh nghèo túng. Riêng bà vẫn tiều tụy, vẫn chưa thể vực được cái sức của mình lên được. Bấy lâu nay bà âm thầm để ý sự phát triển của bé Thúy, từ thể chất đến tâm hồn. Lờ mờ nhận thấy đứa con gái út của mình hình như từ ngày bị ngã tới giờ nó không hoạt bát thì phải. Rồi tới khi bé Thúy đi mẫu giáo thì quả đúng như vậy. Bé không năng động như những bé khác, không nhận biết đồ vật, chẳng buồn giành đồ chơi với bạn, mà lúc nào cũng chỉ ngồi yên một chỗ. Lên lớp 1, cả năm trời bé Thúy cũng chưa thể thuộc được bảng chữ cái, nên cô giáo đành để cho bé học đúc lại. Năm học thứ 2 mang tên lớp 1 vẫn vậy, bé Thúy cũng không hơn được chút nào, cứ ngơ ngác đến là tội nghiệp. Lúc này bà Mậu mới khẳng định rằng cú ngã của bé khi 17 tháng đã ảnh hưởng đến trí tuệ rất nhiều. Bà đành lòng cho con bỏ trường để ở hẳn nhà. Một buổi chiều cuối tháng 3 âm lịch, mưa bay lất phất. Trên con đê ấy có cậu bé Thao đang thả trâu. Tuy đã 14 tuổi nhưng cậu chỉ lớn bằng đứa 12. Cậu khoác trên mình chiếc áo bông của bố khi xưa. Từng cơn gió lạnh bởi cái rét nàng bân cứ xuyên qua những miếng sờn cũ, rồi thấm sâu vào thân thể của cậu. Trời tím dần,
Cái bụng của con trâu đã no nê căng tròn, đánh ánh mắt về phía thôn làng. Khói nhà ai đang vương đẩy mái bếp. Cậu đành nhảy lên lưng trâu để trở về, đang thong dong thả hồn trong hương lúa non nồng nàn. Bỗng dưng một chân trước của con trâu bị thụt ngay xuống hố. Mất chủ động, cậu bị ngã nhào từ trên lưng trâu xuống mặt bờ máng. Trong phút chốc, nơi khuỷu tay trái đưa đến một cảm giác đau, nên cậu chẳng thể trèo nổi lên lưng trâu nữa, đành lững thững bước về theo sau. Về tới nhà, mặc dù những cơn đau thưa thớt đang tìm về, nhưng cậu cố tỏ ra vui vẻ để giấu mẹ và em gái. Nửa đêm từng cơn đau nhức nhối kéo đến, dày hơn khiến cho cậu chẳng thể ngủ được. Biết rằng tay của mình chắc chắn đã bị gãy xương hoặc mẻ, nhưng giờ làm sao khi tiền không có. Nghĩ vậy cậu đành chịu đau một mình. 10 ngày sau cũng đỡ đau hơn được chút ít. Có điều Thao lại cảm thấy chỗ đó có thay đổi về hình thể thì phải, nhưng chẳng dám nói với ai. Nắng đầu hạ vừa về đã làm cho con người ta cảm thấy bức bối, chỉ muốn lột phăng tất cả cho dễ chịu. Ông trời thật là chẳng bù cho những lúc rét đến tê tái lòng, mặc bao nhiêu cũng không đủ ấm. Buổi trưa Thao đứng bên bờ ao, trên mình mặc độc chiếc áo may ô khiến bà Mau giật mình vì thấy khuỷu tay của con không bình thường. Vội vàng tra hỏi, bà mới hay tay con bà đã bị gãy. Vì không được bó bột kịp thời nên giờ chỗ gãy nó mới khuỳnh ra, giống như đầu mặt của khúc tre hóa vậy. Bà thấy xót xa, ruột đau như muốn đứt ra thành nhiều đoạn. Cánh tay của con đã bị tật, rồi sau này làm sao có thể bưng bê được những việc nặng. Nước mắt lại rơi trên khuôn mặt héo hon của người đàn bà quá. Cuộc sống của mẹ con bà Mậu trong thời điểm giáp hạt rất khó khăn, đến ngô khoai sắn để thổi độn cũng chẳng còn. Thương các con, nhiều lần bà đánh liều chạy sang bên nhà bố mẹ Nam, giật tạm vài lon gạo để 3 đứa nhỏ có được bữa cơm gạo trắng. Thấy nhà mình khó khăn quá, Thao bèn tự nghỉ học để nhẹ gánh cho mẹ. Cô giáo thấy Thao vắng mặt đã mấy hôm rồi nên nhắn Nam về động viên bạn tới lớp. Nghe lời cô vừa đi học về, Nam bước ngay sang ngõ nhà Thao. Nhìn thấy cánh cửa liếp mở ra, cậu đoán chắc bạn mình đang có ở nhà, bèn cất tiếng gọi. Thao ơi! Nghe đúng tiếng thằng bạn thân của mình, Thao thưa vọng ra. Ơi! Nam đấy hả? Ừ, tao đây. Đứng ngoài sân, trước cửa nhà Thao, Nam thấy bạn của mình đang lúi húi ở gian giữa nhà, bèn hỏi. Thao ơi! Sao mấy ngày nay tao không thấy mày đi học? Tao nghỉ rồi. Sao lại nghỉ? Tự dưng tao không thích đi học nữa. Mày đừng có mà nói dối tao. Không, tao nói thật đấy. Vừa nói với bạn Thao, vừa bước ra ngoài vườn bê những viên gạch vào gian giữa nhà, rồi lúi húi kê bộ bàn ghế 3 đai cao lên đến vài chục phân. Nam đưa chân qua bục cửa gỗ nhà thằng bạn, bước vào cái nền đất nhẵn lì rất đỗi quen thuộc, giọng nhỏ lại. Thao ơi, cô giáo nhắn mày mai tới lớp đấy. Mấy ngày nay mày vắng mặt buồn chết đi được. Cô giáo và các bạn nhắc mày nhiều lắm, Thao à. Thôi, mày đừng thuyết phục tao nữa, tao chán học rồi. Thao ơi Thao, mày đừng nói dối tao nữa đi. Thôi, mày về đi. Vừa nói, Thao vừa đẩy nhẹ bạn ra cửa, rồi quay vào trong giấu giọt nước mắt đang rơi, dồn sức đóng 2 chiếc cọc cái với 5 chiếc cọc con làm khung để vài ngày nữa mẹ và cái thảo còn dệt chiếu. Bà Mậu nhìn cái khung chiếu được Thao đóng ở vị trí gian giữa của ngôi nhà. Bà ưng ý vì sự thông minh của con. Nó đã tính nhà chật, vì vậy phải kê cao chân bàn, chân ghế lên vài chục phân để còn có chỗ đâm gọn vào. Lại nghe hộ dân gần đó cần thuê người dệt, bà Mậu liền bước đi xin việc về làm. Vậy là một buổi sáng khi Thảo tới trường, bà tranh thủ ra vườn trồng rau để mẹ con còn có cái mà ăn. Mỗi buổi chiều khi Thảo ở nhà thì hai mẹ con lại ngồi vào khung chiếu. Thúy không dành việc cho lắm, nên mỗi buổi trưa thường xách giỏ ra đồng bắt cua, bắt ốc để cải thiện bữa ăn hàng ngày. Còn Thao tới vụ mùa lại cất lời xin bố Nam được cày ruộng thuê, lấy thóc phụ cặp vài tháng ăn trong năm của một gia đình. Vậy là từ hôm đó, 4 thành viên dù lớn hay bé đều góp sức kiếm tiền, trang trải cho gia đình.
Công cán của mỗi thành viên tuy không nhiều, nhưng có phần cũng vơi bớt khó khăn, chứ chưa thể thoát nghèo. Ba anh em Thao, Thảo, Thúy cũng lớn dần lên trong ngôi nhà cũ tồi tàn. Cái thời lạc hậu vẫn chưa trôi qua, anh Thao đã là một chàng trai 22 tuổi, trưởng thành, mũi cao, mày rậm giống bố. Một buổi trưa ngày đầu hạ, anh nằm nghỉ trên chiếc chõng tre, từng ánh nắng xuyên qua mái nhà xuống chỗ anh nằm. Anh ngẫm nghĩ, nếp nhà này kể từ khi thay mái lần trước đến nay cũng đã mấy năm rồi, cuối năm nay phải lợp lại thôi. Vì vậy vụ thu hoạch lúa chiêm sắp tới, mình sẽ gom rạ về để dành. Những bức tường kia được xây bằng gạch non, bị thời gian bào mòn gần hết rồi. Tồi tệ nhất là bức đằng sau, nhiều hòn gạch còn bị thủng nữa. Đón những cơn gió bấc mùa đông lùa vào, chẳng khác nào ngôi nhà nằm giữa đồng không mông quạnh. Và cả mảnh sân gạch kia nữa, đã quá cũ kỹ, phủ đầy rêu phong, bong lên khập khiễng bởi các mạch vữa không còn. Anh suy tính, mình phải làm nghề gì đây, kiếm thêm thu nhập, tích góp lấy một số vốn để làm một ngôi nhà ngói cho đỡ lo mỗi khi bão về. Mình phải cố gắng quyết tâm để thay đổi tất cả thôi. Vậy là ngay ngày hôm sau, người con trai duy nhất trong ngôi nhà xin gia nhập nhóm thồ của xóm. Nhóm này là những thanh niên khỏe mạnh, thồ bất cứ thứ gì của nhà ai đó cần thuê, ví như gạch, đất, cát hoặc đá sỏi. Chị Thảo 20 tuổi, có nước da và màu tóc giống mẹ, đã nghỉ học, ở hẳn nhà để dệt chiếu thuê cùng mẹ. Tuy sức của bà Mậu đã yếu hơn và già trước tuổi, nhưng bà vẫn đều tay dệt ngày 6 lá, với giá được hưởng là 500 đồng một lá. Là con gái đến tuổi cập kê, nhưng vì hoàn cảnh nhà chị Thảo mà chị Thảo chưa dám nghĩ cho riêng mình. Chẳng thể yêu ai, mặc dù cũng có nhiều lời ngỏ, bởi còn thương người mẹ già cùng người anh trai và đứa em gái dại khờ. Thúy là một thiếu nữ 17 tuổi, nhặt hết những nét đẹp nhất của bố mẹ. Cô chọn cái vóc dáng cao của bố, nước da trắng và miệng cười tươi, mái tóc thẳng mượt của mẹ. Đấng tạo hóa lại tặng thêm cho cô cặp mắt đen như nhung, ẩn dưới đôi chân mày thanh tú, khuôn ngực đầy đặn, rất cân xứng với một cặp mông tròn lẳn. Thúy đẹp là vậy, cái đẹp thuần khiết của người con gái chân quê như hấp hồn người nhìn. Nhưng có điều, mấy anh nghĩ Thúy là một đứa con gái khiếm khuyết về trí tuệ, vì một chữ cũng chẳng hề biết. Bữa cơm trưa hè của gia đình Thúy rất nhanh chóng, chắc chỉ chừng 10 phút đồng hồ, bởi thức ăn chính chủ yếu là món canh cua với cả muối thôi. Bà Mậu đứng lên trước, vãng ra mảnh vườn bên hông nhà, thăm mấy luống cải mới gieo. Anh Thao cũng vội vàng uống hớp nước, rồi nằm ngả lưng trên chiếc chõng tre. Chợp mắt một chút, lấy lại sức để lát nữa còn đi làm. Chị Thảo thì bưng mâm bát, bước qua cái hiên hẹp, nhón chân nhẹ nhàng xuống bậc nhỏ hình hộp, được xây bằng 9 viên gạch đã mòn nhẵn theo năm tháng. Chợt chị nhận thấy Thúy vừa cúi người chui vào gian bếp thấp lè tè, lấy một chiếc giỏ rồi bước ra ngoài ngõ, liền gọi: "Thúy ơi, Thúy, em lấy cái nón của em đội vào đi, vứt cái nón của chị ở nhà, để tí chị còn đi đằng này có chút việc." Thúy quay lại, lấy cái nón rách đội lên đầu và để lại chiếc nón nửa mạt lại cho chị Thảo. Nắng hè chói chang đổ xuống xóm nghèo, như thể chẳng muốn cho ai bước ra khỏi nhà. Thế nhưng Thúy đã quen với cái lệ thời gian rồi, nên vẫn xách giỏ bước chân qua ngõ để đi bắt cua vào lúc ông mặt trời đang đứng bóng. Mà cũng phải thôi, trời nắng mới có cua chui vào lỗ cho Thúy móc, chứ trời dâm mát hay mưa thì chắc chắn cua sẽ bò tản mạn đi chơi hết. Trên cánh đồng lúa bát ngát thẳng cánh cỏ bay, đầy nắng vàng nhưng vắng bóng người. Chỉ có Thúy và mấy đứa trẻ đang đánh dậm trong lòng con máng phía xa xa mà thôi. Nắng quá, Thúy bèn ngồi nghỉ dưới gốc cây đa nho nhỏ của ai đó mới trồng được vài năm. Chợt có một người đàn bà đi con xe 82 màu rêu lướt qua. Chị ta liền quay xe lại, rồi chọn một chỗ đất thật cứng và bằng phẳng để chống con xe. Người đàn bà này ăn mặc khá sành điệu, quần ống loe, áo cánh rơi, khăn bịt kín mặt, mắt đeo kính râm.
chống con xe an toàn, chị ta nhẹ nhàng tới bên Thúy khẽ gọi: "Em gái." Thúy ngẩng mặt lên, chị ta tiếp: "Em đi bắt cua đấy à?" Thúy trả lời bằng cái gật đầu nhẹ: "Em bắt được nhiều chưa?" Thúy bèn chìa giỏ ra cho chị xem và trả lời trống không: "Được lưng giỏ rồi ạ." "Nhà em ở đâu?" "Dạ, nhà em ở phía cuối xóm." "Em có đông anh chị em không?" "Nhà em có anh và có chị ạ." Cử chỉ thân thiện, vừa chuyện trò, chị ta vừa dùng tay vén cái nón rách trên đầu Thúy chếch lên một chút, rồi nhẹ nhàng nhón lấy lọn tóc rối đang vương ở mặt, cài vào mang tai cho cô. Ngắm toàn bộ khuôn mặt của cô bé, chị ta bèn thốt lên: "Em xinh quá em gái ạ." Người đàn bà đó với tay vào giỏ xe, cầm chiếc túi cước có sọc xanh sọc đỏ, rồi móc ra một cái bờm tóc và bảo: "Chị cho em này." Thúy bất ngờ trước một món quà của người không quen biết, mắt long lanh vì vui sướng, khuôn mặt đỏ ửng vì nắng, nhìn Thúy đẹp đến lạ lùng. Chị cho em đấy à?" "Ừ, chị cho em đấy. Em bầm tóc lên để tóc khỏi xõa xuống mặt. Nhưng về nhà ai hỏi thì đừng nói của chị cho nhá. Mai chị sẽ mang thêm cho em nhiều thứ nữa." Thúy nhỏ nhẹ: Mai chị lại tới nữa hả?" Đang nói những lời đường mật với Thúy thì chị ta nhìn thấy đằng xa kia có bác thủy nông đang vác cuốc tiến lại gần, đành lên xe dồ máy rồi nói vội: "Ừ, hẹn em giờ này ngày mai nhá, chị sẽ mang nhiều thứ cho em. Thôi chị về đây." Chị ta đi rồi, để lại sau lưng ánh mắt nhìn theo của Thúy trong cái nắng hè oi ả. Về tới nhà nhân lúc không ai để ý, Thúy vào buồng lấy chiếc bờm cài lên tóc, rồi tìm chiếc gương của chị Thảo mang ra soi. Ngắm nghía một lúc vì thích thú, nhưng Thúy chợt nhớ tới lời dặn của người đàn bà đã gặp ở ngoài cánh đồng, bèn mau mải cởi ra rồi cất vào đáy của chiếc hòm gỗ cũ kỹ. Trưa hôm sau, cũng vào lúc ông mặt trời đứng bóng, Thúy lại xách giỏ ra khỏi ngõ. Chẳng hiểu sao hôm nay Thúy len lỏi vào mấy cái bờ ruộng, cũng mất gần 1 tiếng đồng hồ rồi mà chỉ được chừng có hơn chục con cua. Mặt Thúy đỏ ửng vì nắng, mồ hôi ra ướt hết cả áo nên Thúy thấy mệt, bèn uể oải lại chỗ gốc đa để ngồi. Chừng 10 phút, người đàn bà hôm qua lại tới. Hôm nay chị ta còn thân thiện hơn hôm trước. "Em gái ơi, chị đã tới rồi này." Thúy nhìn chị ta cảm thấy đỡ xa lạ hơn hôm qua, niềm vui hiện rõ lên khuôn mặt. Thúy chưa kịp nói gì ngoài nụ cười tươi trên cặp môi hồng thì chị ta tiếp luôn: "Hôm qua chị quên không hỏi em tên là gì ấy nhỉ?" Em tên Thúy ạ." "Năm nay em bao tuổi rồi?" Thúy lắc đầu. "Em còn đi học không?" Thúy lại lắc đầu. "Quà của em đây, hôm nay chị mang cho em này." Nói rồi chị ta móc từ túi cước hôm trước mang theo, bày ra trước mặt Thúy nhiều thứ. "Đây là thỏi son dùng để tô lên môi. Cái này là hộp phấn dùng để đánh vào má cho làn da nó trắng. Còn cái này là chì dùng để kẻ lông mày. Hộp này là phấn hồng. Sau khi em đánh phấn trắng thì tô thêm 2 cái má cho nó hồng. Em xinh đẹp như thế này mà dùng những thứ này nữa thì trông em sẽ giống như một nàng tiên ấy Thúy ạ." Thúy vui sướng chẳng biết nói gì, chỉ xòe đôi bàn tay ra đón nhận. Biết Thúy đang choáng ngợp với những thứ xa xỉ, chị ta không quên chớp cơ hội mà thủ thỉ rằng: "Thúy ơi, chị bảo này, hay là em có muốn thoát cảnh mò cua bắt ốc để đi tới một nơi ăn sung mặc sướng không?" Thúy trả lời ngập ngừng: Đi đâu hả chị?" "Đi tới một nơi không cần phải làm gì, vẫn sống trong lụa là gấm hoa. Ở đó em chỉ việc chăm chút cho mình xinh đẹp thôi, lại có tiền gửi về đỡ mẹ, đỡ anh chị ở nhà. Vì chị biết nhà em rất nghèo phải không? Em vốn xinh đẹp, ai lại suốt ngày lặn lội trên cánh đồng làm gì. Từ hôm qua tới nay chị gặp em, nhìn thấy em chị đã thấy cảm mến em rồi. Chị rất thương em nên muốn giúp đỡ em. Nếu em thích thì chị sẽ đưa em đi." Ngồi nghe chị ta nói, Thúy cũng thấy thích thú. Nhưng rồi Thúy lại nhìn chị ta lưỡng lự. Nhưng sao em? Nhưng mà em nghĩ mẹ và anh chị của em sẽ không cho em đi đâu." Người đàn bà thì thầm vào tai Thúy: "Ngốc à, em đừng cho ai biết. Chị sẽ đón em đi vào ban đêm, cũng không cần phải mang theo gì cả,
Vì tới nơi chị sẽ mua sắm quần áo đẹp cho em. Mắt Thúy nhìn chếch lên bầu trời trong xanh không chớp mắt, như đắn đo trong giây lát, rồi lại nhanh chóng quyết định bằng một cái gật đầu. Người đàn bà mừng thầm trong lòng vì biết cá đã cắn mồi, bèn chốt vội một câu. Vậy đêm nay em để ý, khi thấy mọi nhà đã tắt đèn đi ngủ thì em tới chỗ này chị sẽ chở em đi nhé. Chị dặn thêm này, tuyệt đối không được để cho ai biết nghe em. Thôi chị về đây, mai chị sẽ đón em. Nhớ lời chị dặn đấy nhá. Hơn 9 giờ đêm, trong ngôi nhà dạ có ánh đèn leo lét. Buồng phía bên phải bà Mậu đã đi nằm từ trước. Buồng bên trái anh Thao vừa đặt lưng phút chốc đã thấy ngáy liền. Biết là muộn, nhưng chị Thảo vẫn cố giặt nốt xong chậu quần áo, rồi cũng bước lên giường. Chỉ còn Thúy là người đi nghỉ cuối cùng, ngả mình xuống vị trí ngoài của chiếc giường rẻ quạt cũ. Cô quàng tay ôm ngang lưng người mẹ già, hồi hộp chờ đợi gần 1 giờ đồng hồ. Lúc này cảnh vật chìm trong im lìm, chỉ còn có tiếng con thạch sùng bám trên ống luồng phát ra những tiếng kêu chèm chẹp. Chắc chắn rằng mẹ và anh chị của mình đã ngủ say. Đôi chân cô bước nhẹ, nhấc cánh cửa liếp chui ra, rồi lấn vào trong màn đêm yên tĩnh nhanh như một cơn gió. Trăng mùa hạ đùng đục soi xuống con đường đất ở xóm nhỏ in bóng mờ. Người con gái 17 tuổi đang trốn chạy cái nghèo. Vài phút sau, có một người phụ nữ lái con xe 82 chờ tới trước mặt đứa con gái dại khờ. Nghe giọng nói quen phát ra không gian đặc quánh của màn đêm, Thúy nhận ra ngay là chị ta, mặc dù Thúy chưa từng biết mặt. Vậy là lần đầu tiên trong đời Thúy được ngồi lên chiếc xe máy, ôm chặt tấm lưng của người đàn bà nửa quen, nửa lạ, rồi xa dần cái xóm nghèo đó. Chiếc xe máy phát ra một âm thanh rất êm, chạy nhanh trên con đường làng như du người dân đang ngủ, rồi vượt lên con đường huyện. Khoảng 15 phút sau, người đàn bà dừng xe trên con đường quốc lộ nói với Thúy: Em đứng yên ở nơi này chờ chị một lát nhé. Chị vào đây gửi xe, nhanh thôi chị sẽ ra ngay. Nói rồi chị ta bèn quay xe đi, để lại Thúy với bao bỡ ngỡ trước những ánh đèn vàng lấp lánh. Bởi nơi đây là lần đầu tiên Thúy đặt chân tới, mặc dù cách chỗ Thúy ở không xa. Lát sau chị ta bước bộ đến bên Thúy, đúng vào lúc con xe tải đi tới. Chị ta nắm tay Thúy thật chặt, dắt lên thùng xe. Trong giây lát ổn định chỗ ngồi cho Thúy, chị ta đưa tay ký hiệu cho lái xe chuyển bánh. Trên thùng xe được bịt kín, có 2 người ngồi dựa vào nhau tình như chị em, là một người đàn bà từng trải và đứa con gái thơ ngây. Trong không gian kín mít, Thúy chẳng biết mình đang đi về hướng nào. Thi thoảng có tiếng còi xe lúc giao nhau, ánh điện đường lọt qua khe hở chợt sáng, rồi lại chợt tối như bưng, lúc rùng rằng, lúc nhịp nhàng như đưa võng, khiến cho Thúy bắt đầu có cảm giác buồn ngủ. Đang lim dim đôi mắt, Thúy nghe thấy giọng nói nhẹ nhàng của người đàn bà mới quen mấy ngày qua. Em buồn ngủ chưa? Buồn ngủ rồi thì gục vào chị mà ngủ. Khi nào tới nơi chị sẽ đánh thức em. Chị ta kéo nhẹ vai Thúy dựa vào tấm thân của mình, rồi cũng cố chợp mắt vì đêm đã quá khuya rồi. Xe vẫn lắc nhẹ trên con đường quốc lộ, nhịp nhàng uyển chuyển, du Thúy vào giấc ngủ. Và rồi giấc mơ chợt về với cô bé. Chốn này Thúy được sống trong nhung lụa, gấm hoa. Từ vịt xiêm cô bé bỗng trở thành thiên nga. Nhìn quanh người lúc nào cũng xinh trong trang phục lộng lẫy, cảnh đẹp đến đê mê lòng người. Quả đúng nơi đây là chốn thần tiên an lạc. Sau 2 giờ đồng hồ, chiếc xe tải không chạy trên quốc lộ nữa, mà bỗng dưng rẽ vào một con đường rừng gồ ghề, xóc lên xóc xuống, khiến cho Thúy chợt tỉnh. Giấc mơ cũng bị dở dang. Cô bé nhìn qua khe hở của thùng xe, chỉ thấy một không gian đen đặc, thi thoảng lại có những cành cây bị quật ngang nghe xoèn xoẹt. Chẳng bao lâu, giấc ngủ lại tìm đến với người con gái đang thì. Chiếc xe tải chợt dừng, cánh cửa hậu mở ra, người đàn bà bước xuống, để lại Thúy trên xe. Nghe tiếng động, Thúy choàng tỉnh, nhìn qua khe của cánh cửa hậu được khép hờ. Trong ánh sáng lờ mờ, có một người đàn ông dáng cao to,
tóc đen, da vàng, mắt một mí, đang đứng đợi bên lề đường vắng. Hai người họ tiến lại gần nhau. Người đàn bà vẫn bịt kín mặt bằng một chiếc khăn bông, nói gì đó với người đàn ông trong khoảng hơn chục phút. Dường như cuộc trao đổi đã xong trong chóng vánh. Người đàn bà nhận từ tay người đàn ông kia một gói gì đó được bọc bằng giấy rất vuông vắn. Sau những tiếng cười khẽ trong ranh sáng ranh tối của cảnh quan, chị ta bước tới bên Thúy, dắt cô xuống xe, giọng mật ngọt. Em gái yêu của chị ơi, giờ chỉ có chút việc nên phải đi gấp, nhưng không thể cho em đi cùng được. Chị đã nhờ anh Trúc Hầu đưa em về đến tá túc một hôm. Chị ta ghé sát vào mặt Thúy và ra chiều thân thiện lắm. Anh ấy là người tốt nên em cứ yên tâm. Mai xong việc, chị sẽ vào tận nhà của anh ấy rồi đón em đi nhé. Vẻ mặt Thúy bỗng buồn buồn. Chị ta liền hối. Thôi em lên xe anh ấy chở đi. Ngoan, chị hứa mai chị sẽ đón. Như một đứa em nghe lời chị gái, Thúy ngoan ngoãn trèo lên xe, ngồi sau lưng của người đàn ông lạ. Thấy Thúy đã ngồi an toàn trên xe của mình, Trúc Hầu lấy tay ra hiệu chào người đàn bà rồi nổ máy lao đi khi ánh bình minh chưa kịp hé. Chiếc xe chạy êm đềm trên đoạn đường bằng phẳng chừng 10 phút, sau đó rẽ vào một lối mòn của con đường rừng. Nhờ ánh sáng phát ra của chiếc đèn xe, Trúc Hầu cho xe chạy chậm lại trên những lối mòn ngoằn nghèo, léo lắt. Cũng có lúc chiếc xe rú lên khi phải trèo lên con dốc, khiến cho Thúy giật mình ôm chặt vào lưng người đàn ông xa lạ. Nửa giờ sau, trong cánh rừng sâu hun hút, đã có những ánh sáng mờ nhạt. Thì ra đây là những cánh rừng trồng chỉ nguyên một loại tre. Nhờ chút ánh sáng nhỏ nhoi xuyên qua từng thân cây tre luồng, cộng thêm ánh đèn của chiếc xe, nên lúc này Trúc Hầu tự tin điều khiển với tốc độ nhanh hơn khi nãy. Thúy ngồi sau chẳng thể nhớ nổi mình đã đi qua những đâu, bao nhiêu con dốc và bao nhiêu lối rẽ. Cuối cùng chiếc xe ngoằn vào một ngôi làng. Ở đó có những ngôi nhà nằm thưa thớt, ẩn hiện sau những bạt ngàn toàn tre là tre. Bỗng Trúc Hầu dừng lại trước một chiếc cổng bằng gỗ được bưng kín mít. Anh bước ra khỏi xe, miệng mỉm cười, chớp mắt gật đầu, vẫy tay ký hiệu cho Thúy xuống xe và bước qua cổng để vào sân. Đôi chân cô lưỡng lự trong mảnh sân gạch tuy cũ nhưng rất đẹp và lạ mắt. Cơ ngơi nhà Trúc Hầu khá rộng, với một dãy nhà chính, mặt được quay về hướng nam, nằm gối đầu vào dãy nhà phụ, mặt được quay về hướng đông. Cả hai dãy nhà đều không có hiên, tường gạch thô không chát, nhưng các mạch vữa được gắn rất phẳng và nhẵn nhụi. Mái được lợp bằng ngói, máng màu xanh đen, xuôi thẳng xuống thành từng hàng nhất định. Các mảnh sân gạch phía trước mặt là một khuôn viên, nền cỏ phẳng lì như trải thảm. Có vài cây liễu cành lá rủ xuống đung đưa trong gió, như suối tóc dài của người con gái xuân thì. Xa chừng vài chục bước chân là bức tường xây cao ngút, ngăn cách với nhà hàng xóm. Đứng trước bục cửa gỗ, Trúc Hầu nói với Thúy bằng tiếng Việt lơ lớ. Nhà tao đấy, mày vào đi. Thúy khẽ gật đầu. Cùng lúc ấy, trong gian buồng, lão bà là mẹ của Trúc Hầu đang lúi húi làm việc gì đó. Nghe thấy tiếng con trai nói ngoài sân, biết rằng nó đã về, bà liền vội vàng bước ra. Vừa đưa chân tới bục cửa, bà ngỡ ngàng bởi giáp mặt với bà không phải chỉ có một mình đứa con trai, mà còn có thêm một cô gái trẻ nữa. Lão bà cầm tay Trúc Hầu kéo vào nhà. Thúy chẳng hiểu hai mẹ con họ đã nói với nhau những gì mà khiến cho những vết đồi mồi trên khuôn mặt khắc khổ bao năm của bà lão được giãn to ra. Ngay lập tức, lão bà cầm bàn tay Thúy ngắm nghía một lượt từ đầu đến chân và nở nụ cười thân thiện, rồi dắt cô bước qua bục cửa. Thúy theo sau để bước vào nhà. Mắt cô nhìn xoáy vào cái búi tóc màu trắng lại tròn tròn như quả trứng ở trên tận đỉnh đầu của người đàn bà phía trước. Dừng bước trong gian nhà tắm, lão bà đưa tay ký hiệu, ý muốn nói con hãy rửa mặt mũi chân tay cho mát mẻ. Lát sau Thúy chỉ biết ngồi yên một chỗ, đưa mắt nhìn quanh một lượt ngôi nhà cho tới khi lão bà dọn cơm ra. Bữa cơm trưa của ba người là món cá kho và canh cải nấu. Tuy đạm bạc
với mẹ con họ, nhưng lại là bữa cơm tươm tất đối với Thúy. Người con gái lạ ăn rất e dè, còn lão bà thì liên tục gấp thức ăn vào bát cho cô. Hai mẹ con Trúc Hầu vừa ăn vừa nói chuyện suốt. Tuy không hiểu gì ngôn ngữ, nhưng Thúy cảm nhận lúc này mẹ con họ đang rất vui vẻ. Đầu giờ chiều, Trúc Hầu nói gì đó với lão bà, rồi quay sang nhìn Thúy đang ngồi trên chiếc ghế đơn nơi góc nhà. Sau đó anh lên xe nổ máy phóng ra khỏi nhà. Lão bà thì mang những chiếc lồ bằng tre từ dãy nhà phụ ra phơi dưới ánh nắng. Thúy chẳng biết làm gì vì lạ nơi lạ chốn. Một lát sau Trúc Hầu trở về. Anh xách từ trên xe xuống một chiếc túi, bước mài vào trong nhà đưa cho Thúy và nói bằng giọng lơ lớ: "Đây là quần áo tao mua cho mày, hãy tắm rửa rồi mặc vào, bỏ bộ đang mặc ấy đi." Thúy e thẹn đưa tay ra đỡ hở lấy cái túi xách. Ít phút sau, Thúy bước từ nhà tắm ra với trang phục mới. Giờ thì chẳng ai có thể nhận ra một cô gái quê mùa nữa. Chiều dần buông, bóng râm đã che kín gần hết mảnh sân gạch. Trúc Hầu ra mảnh vườn sau dãy nhà phụ, bắt một con gà về làm thịt. Hai mẹ con họ cùng vào bếp. Chỉ vài phút sau, những tiếng xoong nồi lách cách va vào nhau, tiếng xào nấu lèo xèo, tiếng dao băm vào thớt và mùi cơm nếp thơm phức, cùng với mùi của thức ăn quyện vào sâu trong khoang mũi của Thúy. Khi hoàng hôn tím sẫm trên ngọn tre phất phơ sau dãy nhà phụ là lúc Trúc Hầu bê một mâm cơm thịnh soạn dâng lên bàn thờ. Lão bà mau mải tắm táp, chỉnh tề quần áo, sau đó đốt hương, lầm rầm khấn vái những câu gì đó Thúy nghe không hiểu. Bữa tối với nhiều thức ăn ngon lạ đối với Thúy, bởi vì cả đời chưa bao giờ cô được ăn một bữa cơm thịnh soạn như thế. Màn đêm vừa buông xuống đã thấy một vùng trời yên ả. Ở nơi này dường như nhà nào cũng đi ngủ sớm thì phải. Lão bà chu đáo bước vào gian buồng của con trai, buông màn và đặt lại hai cái gối cho ngay ngắn. Quay ra gian ngoài, bà cầm tay Thúy dắt vào như dắt tay một đứa trẻ. Lão bà nhấn nhẹ đôi vai Thúy, ý muốn bảo cô gái ngồi xuống giường, rồi bình thản bước ra gian ngoài. Từ lúc nãy Trúc Hầu mải đi kiểm tra cổng, cửa một lượt, sau đó bước vào trong nhà cài then, tắt điện xong xuôi mới bước vào trong căn buồng của mình. Thúy ngồi im không dám nhúc nhích từ lúc đó tới giờ. Trúc Hầu nằm xuống, đưa tay kéo Thúy về phía mình bằng một cử chỉ nhẹ nhàng. Thúy sợ sệt lùi về phía cuối giường. Trúc Hầu ngồi dậy cầm tay Thúy nói khẽ: "Từ hôm nay trở đi, mày đã là vợ của tao rồi đó." Thúy ngạc nhiên rút tay lại. Ai làm vợ của anh? Thì người ta đã bán mày cho tao rồi mà." Thúy khẳng khái: "Không phải, chị ấy hứa chị gửi em ở đây, ngày mai sẽ đón. Mày đừng chờ người đó nữa, tao nói thật đấy." Thúy vẫn chưa hết sợ, ngồi thu mình vào một góc giường, nghĩ bụng: chẳng lẽ lời của anh ta nói là đúng? Trúc Hầu lại là người quân tử. Anh không muốn người đàn bà của mình khiếp hãi, bèn mang gối bước ra gian ngoài, ngả mình trên chiếc ghế tre dài, rồi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Một lát sau, đầu buồng bên này trên chiếc giường lạ của chốn lạ, trong không gian tĩnh lặng, Thúy gục xuống và ngủ lúc nào không hay. Buồng đầu bên kia, lão bà cũng đã ngủ say, không hề biết chuyện gì đã xảy ra. Ngoài trời chưa sáng hẳn, tiếng gà thi nhau gáy. Lão bà đã thức dậy, bật đèn sáng khắp nhà, rồi nhẹ nhàng bước ra gian ngoài. Chợt bà nhìn thấy anh con trai của mình nằm trên chiếc ghế dài vẫn đang say giấc. Bà mở then cửa thật nhẹ, bước xuống dãy nhà phụ, vào gian bếp, châm củi đặt một nồi cháo, nấu cùng với số thịt gà bữa tối qua ăn chưa hết. Bà bước ra sau dãy ở nhà phụ, mở cửa chuồng gà. Cả đàn ào ra mảnh vườn, vươn vai vỗ cánh, hít thở không khí trong lành của buổi sớm mai. Lão bà rắc cho lũ gà ít ngô, sau đó quay trở vào nhà. Lúc này Thúy đã tỉnh dậy và bước ra gian ngoài. Lão bà nhìn thấy Thúy bằng ánh mắt trìu mến, miệng nở một nụ cười. Bà nhẹ nhàng nắm lấy bàn tay Thúy dắt vào buồng của mình.
lật tìm cái lược rồi đưa cho Thúy và nói một câu gì đó. Thúy nghe không hiểu. Có lẽ bà đang nói với cô rằng: lược đây, con chải đầu đi. Đưa chiếc lược vào tay cho Thúy, lão bà ngồi ngắm mái tóc của đứa con gái trước mặt mình. Niềm vui hiện rõ trong đáy mắt. Chợt nhớ tới nồi cháo ở dưới bếp. Lão bà bước ra đúng lúc Trúc Hầu vừa thức dậy. Anh đang bước vào cửa buồng của mình, ngó xem đứa vợ mới mua nó đã dậy chưa. Lão bà liền nói gì đó với con trai, rồi bước xuống dãy nhà phụ. Một lát sau, bà bưng nồi cháo lên, múc ra 3 cái tô cho bớt nóng, sau đó vào buồng của mình dắt Thúy ra. 3 người ngồi ăn sáng. Lão bà nói những gì Thúy nghe chẳng hiểu, còn Trúc Hầu thì luôn miệng hảo hảo và kèm theo những cái gật đầu. Xong bữa sáng, Trúc Hầu vào buồng thay bộ quần áo đang mặc ra và khoác lên mình bộ quần áo lao động. Anh bước xuống dãy nhà phụ, lùi xe ra khỏi sân, rồi với tay lên tường, lấy cho mình chiếc nón lá to đùng đội lên đầu, nhưng không quên dặn Thúy đang đứng ở bậc cửa: vợ ở nhà nha, nhớ đừng ra khỏi cổng, tôi đi làm, chốc tôi sẽ về. Nói với Thúy xong, anh nổ máy ra khỏi cơ ngơi nhà mình. Tiếng xe giòn giòn nhả khói ở lại khoảnh sân, nơi người con gái đang đứng chơ vơ trong ánh bình minh. Cả buổi sáng, Thúy chỉ ngồi ở bậc cửa nhìn ra ngoài chiếc cổng bưng kín, lòng khắc khoải chờ đợi bóng dáng người đàn bà tới đón mình. Nhưng chờ hoài, mỏi cả con mắt mà cũng chẳng thấy đâu. Lão bà biết Thúy lạ nơi lạ chốn nên không nói gì và cũng không bắt cô làm việc gì. Khi thấy cô chỉ ngồi một chỗ, bà thừa hiểu tâm trạng của Thúy lúc này. Tuy chưa chính thức gọi là gái mới về nhà chồng, nhưng chắc chắn sẽ là như vậy. Lạ nước, lạ cái đã đành, lại còn bất đồng ngôn ngữ nữa chứ. Vì biết điều đó nên bà cứ vui vẻ làm việc luôn tay, từ lúc con trai bà ra khỏi nhà cho tới khi anh ấy trở về. Buổi chiều vẫn vậy. Sau khi Trúc Hầu ra khỏi nhà thì Thúy chỉ ngồi ở bậc cửa chờ đợi và hy vọng. Cô đăm đăm nhìn xoáy ra chiếc cổng gỗ ở đầu ngõ, thi thoảng lại đưa mắt nhìn sang mấy cây liễu phía trước mặt, rũ cành đung đưa trong gió. Xa xa tầm mắt người con gái Xuân Thì trên ngọn khóm tre của nhà hàng xóm giáp với góc vườn nhà Trúc Hầu, từng lũ chim đang ríu rít kéo nhau về làm tổ. Đã 3 đêm Thúy từ chối nằm cùng giường với Trúc Hầu, là 3 đêm Trúc Hầu ra ngủ ở ghế, cũng là 3 ngày Thúy mòn mỏi chờ đợi người đàn bà kia. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Nhân Quả Ở Đời của tác giả Phạm Hiếu. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.